Trời như là trong người ta khổ kiếm lắm nghèo. Em là tầm mơ thế nào? Ôi nhìn trong người hả? Lờ thế hả? Lăng hộ lờ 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 anh nha, nhìn trong người nè, lờ anh nha. Ồ, tao anh nha. Rồi nhìn trong người đã tết rồi. Ồ, nhìn trong người nè. Hello, jujur ya kan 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 j